Tại bé nhận biết các con vật quen thuộc. Con gà Con vịt. Con chó. Con bò. Con bướm. Con cá. Con ếch.
con ốc sên. Con muỗi, con muỗi. Con kiến, con kiến. Con nhện, con nhện. Con cua, con cua. Con rùa, con thạch sùng. Con thạch sùng. Con rắn. Con rắn. Con gấu, con gấu. Học của chúng ta đến đây là kết thúc rồi. Cảm ơn tất cả các bạn đã xem hết video này. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo nha.